Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn chúng ta sẽ kiểm tra và sửa chữa trực tiếp với tủ lạnh Samsung. Hiện tượng thì nó như thế này. Thì khách hàng nói là cái ngăn đá này là vẫn làm lạnh được. Thì các bạn thấy ở đây là gì? Đồ vẫn rất là cứng, vẫn làm lạnh được. Đó, nhưng mà cái ngăn mát thì lại gì? Không mát. Đây, khách nói là ngăn mát thì không mát. Trứng trước là sờ không thấy nó mát. Rồi đồ ăn ở trong này cũng không thấy nó mát. Đó, thì hôm nay mình sẽ sửa chữa thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Chúng ta sẽ kiểm tra trực tiếp xem là cái ban bệnh này thì nó hư hỏng cái gì. Rồi, sau đây thì mình sẽ tháo cái mạch điện. Dây điện buộc nhiều này á. Rồi thì mình sẽ xoay cái tủ ra, mình sẽ tháo xem là cái bo mạch đằng sau này nó có bị báo lỗi gì hay không. Rồi, sau khi mình tháo cái nắp đậy cái bo mạch này ra thì các bạn thấy là gì? Bo mạch không chớp lỗi đúng không ạ? Hiện tại thì như này là máy đang chạy các bạn nhé. Cái bo suất đèn nó sáng đỏ, nó sáng cố định như này chứng tỏ là máy đang chạy. Đây, mình sẽ đây, hiện tại như này là máy đang chạy các bạn nhé. Ok, đấy, hiện tại như vậy là máy đang chạy. Dòng là 0,3536. Rồi, như vậy là block vẫn đang chạy, máy không báo lỗi gì. Đó, ngăn đá thì vẫn làm lạnh được. Thì sau đây mình sẽ bệnh của nó là gì? Là ngăn mát không mát được thôi. Thì chúng ta sẽ bỏ đồ ra và mình sẽ tháo cái tấm chắn pano này ra. Chúng ta sẽ kiểm tra xem bên trong tình trạng làm lạnh nó có ok không hay là nó bị như nào. Cho em mượn cái chậu em xếp đồ ra chị ơi. Rồi, sau khi mình đã tháo cái pano quạt ra như này thì các bạn thấy là gì? Quạt vẫn đang chạy. Và cái dàn thì có biểu hiện khá là dày tuyết. Như vậy là con tủ này theo chuẩn đoán thì liên quan tới mắc cái bệnh là gì? Không xả đá đúng không ạ? Các bạn thấy là cái quạt vẫn đang chạy. Đấy. Và hiện tại thì cái ngăn đông thì người ta vẫn đang đông được. Thế nhưng mình nghĩ theo vài hôm nữa thì có lẽ là cái ngăn đông này sẽ giảm độ lạnh rất là mạnh. Và lúc đó thì đồ có thể là sẽ bị tan chảy. Còn hiện tại thì cái ngăn dưới là không mát được. Và các bạn thấy ở đây như vậy thì cái tuyết mà bám dày đặc như thế này thì thì tỷ lệ bị mắc bệnh không xả đá là rất cao. Rồi thì các bạn thấy là cái mạch điện thì cái block vẫn đang chạy, rằng hiện tại giờ đang là 0,29, 0,3. Mạch điện không báo lỗi gì. Đó, không báo lỗi vấn đề gì cả. Mọi thứ vẫn bình thường. Rồi, để mình sẽ tháo cái quạt này ra ngoài. Mình sẽ tháo cái quạt này ra. Mình quay cho các bạn nhìn cho nó dễ. Thế thì cái ban bệnh về không xả đá của một cái tủ lạnh inverter như thế này thì nó hết sức là nó giống nhau với tất cả các cái tủ, thì nó cũng không khác gì nhau cả. Thì về cơ bản thì các hãng này thiết kế cũng tương đối là giống nhau. Thế thì hôm nay mình sửa chữa cái bệnh này thì mình cũng chia sẻ cho các bạn là chúng ta tham khảo thêm. Thì một số bạn thì chúng ta cũng không nắm vững, cho nên là khi mà gặp những cái ban bệnh không xả đá của một cái tủ inverter như thế này thì chúng ta rất là khúc mắc, không biết sàng lọc và chính xác cái bệnh nó bị ở đâu như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Thế thì một cái tủ inverter bất kỳ hay là một cái tủ chạy mạch bất kỳ mà khi mà nó xảy ra một cái bệnh gọi là không xả đá như thế này, hiện tượng nó là như các bạn đã biết đấy, dàn lạnh nó bám rất là dày như thế này và kém lạnh. Thế thì chỉ có 3 nguyên nhân hư hỏng duy nhất. Đó là gì? Nguyên nhân đầu tiên, phải kể đến nguyên nhân nào mình kể đầu tiên thì chắc chắn là cái tỷ lệ hư hỏng của nó rất là cao. Nguyên nhân mà đầu tiên đó là hư hỏng cái con sensor xả đá được gắn ở trên dàn lạnh như thế này, đúng không ạ? Nguyên nhân thứ nhất là thuộc về sensor xả đá. Nguyên nhân thứ hai là nó sẽ hư hỏng cái gì? Hư hỏng cái cầu truyền nhiệt bảo vệ chống sấy quá nhiệt, cũng như là gì? Cái sấy, cái thanh sấy. Thì sấy này thì tùy vào các hãng khác nhau thì người ta sử dụng các loại sấy khác nhau. Ví dụ như là một số hãng thì người ta sử dụng là sấy bằng bóng thủy tinh, một loại
Samsung hoặc là Toshiba thì người ta sử dụng cái loại sấy là gì, Toshiba thì người ta dùng một loại sấy ống nhôm, sấy theo dàn, còn Samsung thì người ta dùng không phải là sấy theo dàn, nhưng mà không phải là loại sấy thủy tinh mà là sấy gì, sấy ống nhôm, sấy ống đồng, ống kim loại các bạn nhé. Thì thực ra mình không biết nó phải ống đồng hay không, nhưng mà nó là thường là sử dụng loại sấy ống nhôm hoặc là sấy còn mình gọi là sấy kim loại, sấy ống kim loại, không phải sấy thủy tinh. Đấy, thì thực ra thì cái sấy loại gì thì nó không quan trọng, mà quan trọng là chúng ta sửa chữa bệnh thì chúng ta sẽ phải kiểm tra và sàng lọc được các nguyên nhân hư hỏng của nó. Thế thì nó chỉ có 3 nguyên nhân thôi, mình liệt kê này. Nguyên nhân thứ nhất là thuộc về sensor xả đá. Nguyên nhân thứ hai là hỏng cái gì, hỏng cái cầu trì nhiệt bảo vệ chống sấy quá nhiệt hoặc là cái sấy. Và nguyên nhân cuối cùng đó là gì, đó là cái mạch điện. Nguyên nhân cuối cùng thì đó là cái mạch điện này nó không điều khiển được cái việc xả đá. Đấy, thì các bạn thấy là ở đây nó có một con dơ le bé, trên mạch cả cái mạch điện chỉ có một con dơ le thôi. Đấy, kể cả mạch nào thì các bạn cũng thấy là có một con dơ le. Mạch mono thì có thêm con dơ le điều khiển lốc, còn inverter thì các bạn thấy chỉ có một con dơ le nhỏ thôi. Con dơ le này chính là dơ le cấp điện cho cái hệ thống sấy ở bên trong ngăn đông các bạn nhé. Rồi, sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ kiểm tra như nào để sàng lọc nó nguyên nhân nó thuộc về đâu. Rồi, thì để kiểm tra sàng lọc cái nguyên nhân của cái ban bệnh không xả đá của một cái tủ lạnh như này, thì đầu tiên là các bạn sẽ kẹp cái đồng hồ đo dòng cho mình vào cái dây cấp sấy, dây cấp cầu trì này, cấp sấy cũng được, bạn kẹp ở đây cũng được, hoặc là các bạn kẹp cho mình ở trên mạch điện. Các bạn kẹp dây cấp vào trong mạch điện cho mình như này, các bạn kẹp ở đây cũng được. Thế thì việc đầu tiên là các bạn sẽ, đối với một số cái mạch người ta có tính năng gọi là test xả đá cưỡng bức, thì các bạn sẽ thực hiện test xả đá cưỡng bức cho mình. Đấy, để làm gì? Để chúng ta sẽ sàng lọc rất là đơn giản. Hai là cái mạch mà không có tính năng test xả đá cưỡng bức bằng nhiều phương pháp khác nhau, thì ví dụ như có tủ thì người ta để trên mạch điện và có tủ thì có cách test khác nhau. Thì về cách test của các cái tủ ấy thì mình dần mình sẽ chia sẻ cho các bạn đầy đủ của các cái hãng, là chúng ta sẽ làm sao để test được xả đá cưỡng bức của nó. Thì khi các bạn test được xả đá cưỡng bức, nếu như nó xuất hiện dòng làm việc khi chúng ta kích test thì chứng tỏ là gì? Thì chứng tỏ là cái hệ thống khi mà chúng ta kích test xả đá cưỡng bức ấy mà nó có dòng làm việc thì chứng tỏ là cái cầu trì này và cái sấy này là không hư hỏng các bạn nhé. Và mạch điện có xuất được lệnh thì nó mới có dòng làm việc, đúng không ạ? Mạch điện xuất được lệnh điều khiển cấp điện cho cái hệ thống này thì chúng ta kiểm tra mới có dòng làm việc. Đấy, thì đây tại sao chúng ta phải kích test để chúng ta kiểm tra như vậy, thì chúng ta sàng lọc rất là nhanh. Thì đây, thì sau đây mình sẽ thử cho các bạn. Đối với cái tủ Samsung này thì mình đã chia sẻ cách test rồi. Thì cái test đơn giản lắm. Bây giờ hiện tại thì các bạn thấy là block đang chạy là dòng 0,29 đúng không ạ? Đó, dòng 0,29. Rồi mình sẽ rút điện ra này. Đó, mình sẽ rút điện nào. Dòng đang là về 0 đúng không ạ? Thì sau khi chúng ta cắm điện vào trong vòng khoảng 3 giây thì mạch điện sẽ test thử tính năng xả đá của nó. Rồi, chúng ta cắm vào và các bạn quan sát cái đồng hồ dòng này. Đó, 0,44. Xong là các bạn thấy nó chỉ kích nháy trong vòng 3 giây, nó sẽ kích nháy để kiểm tra hệ thống xả đá xem nó còn làm việc tốt hay không. Thì khi các bạn kích như vậy thì các bạn thấy là gì, có dòng làm việc. Đây mình cắm lại lần nữa cho các bạn xem. Rồi mình cắm lại này. Rồi chúng ta sẽ theo dõi cái đồng hồ. Đấy, 0,44 đúng không ạ? Không mắt. Rồi, như vậy là gì? Như vậy là khi mà chúng ta thử như vậy, đối với loại tủ Samsung như này, chúng ta chỉ cần rút điện ra, chúng ta cắm lại. Thế còn đối với cái tủ mà có hệ thống kích test xả đá cưỡng bức trên cái mạch điều khiển như này, thì các bạn sẽ vào kích test và các bạn cũng kiểm tra giống như này. Thì các bạn thấy là gì? Chúng ta test xả đá cưỡng bức mà chúng ta thấy là gì? Có dòng làm việc. Có dòng làm việc ở đây thì sẽ giúp chúng ta sàng lọc được nguyên nhân gì. Khi có dòng làm việc ở đây thì chứng tỏ là cái mạch điện này đã xuất lệnh điều khiển điện cấp cho hệ thống sấy. Ok. Và cái vấn đề thứ hai là cái gì ok nữa? Khi có dòng làm việc thì chắc chắn là gì? Cái cầu trì nhiệt và cái sấy ở đây còn ok, thì khi mạch điện nó cấp điện thì nó mới có dòng làm việc. Như vậy là chúng ta sẽ sàng lọc được 2 nguyên nhân cơ bản trong 3 nguyên nhân của một cái bệnh xả đá như này. Đó là gì? Mạch điện tốt, mạch điện là điều khiển vấn đề xả đá là tốt. Hai là hệ thống cầu trì bảo vệ và sấy là ok. Như vậy chúng ta cái tủ này chỉ hư hỏng vào cái nguyên nhân cuối cùng. Nguyên nhân đầu tiên mà hay xảy ra nhất đó là gì? Hư hỏng liên quan tới sensor xả đá thôi. Rồi, thì đây là mình đang chia sẻ cho các bạn về quy trình chúng ta kiểm tra một cái ban bệnh như thế này. Thế thì trong trường hợp mà chúng ta kích test thì nó không có dòng làm việc thì sao? Nó không có dòng làm việc thì sao? Thì không có dòng làm việc thì sẽ xảy ra 2 nguyên nhân. Một là cầu trì hoặc là sấy bị đứt, bị hư hỏng đúng không ạ? Hai là cái mạch điện này không xuất được cái lệnh điều khiển cấp điện ra. Thế thì làm thế nào để chúng ta sàng lọc được là
khi mà chúng ta kích test nó không có dòng làm việc thì nó hỏng mạch điện hay hỏng hệ thống cầu chì và sấy ở bên trong ngăn đông, thì chúng ta sẽ lần trước cho mình là từ con dơ le bé này ra nó sẽ ra một cái dây điều khiển là một cái dây. Thì đây mình làm mãi thì mình biết rồi, thì các bạn đối với một cái mạch điện bất kỳ thì các bạn phải lần trước xem là con dơ le nhỏ này sẽ cấp điện ra cái dây nào. Giả sử trong cái mạch này thì nó cấp điện ra cái dây nâu, như vậy dây nâu này sẽ là dây cấp vào trong hệ thống sấy ở trong ngăn đông, và cái dây đỏ này sẽ là dây chung. Dây đỏ ở đây là dây chung, thì như vậy chúng ta sẽ đo chân gì chân một chân nâu, dây nâu và dây đỏ này. Sau đó chúng ta sẽ thử xem là mạch điện nó có gì khi chúng ta kích test nó có xuất được điện 220 ra đây không. Nếu xuất được điện 220 ra đây mà vẫn không có dòng làm việc thì chứng tỏ là gì, mạch điện tốt và chúng ta chỉ hỏng cầu chì và sấy thôi. Còn nếu không xuất được điện 220 ra đây thì chứng tỏ là gì, mạch điện bị hư hỏng các bạn nhé. Thì đấy là chúng ta sàng lọc theo từng cái bước một. Ở đây mình sẽ đo cho các bạn xem. Đây. Các bạn chờ chút, mình sẽ rồi. Thế thì hôm nay thì mình sẽ chia sẻ rất là kỹ về cái cách kiểm tra cũng như là trình tự chúng ta kiểm tra để sàng lọc bệnh một cách là nhanh chóng, để cho những bạn nào mà chúng ta còn chưa nắm vững chúng ta sẽ tham khảo thêm. Thực ra nó rất là đơn giản thôi, nhưng mà do là các bạn chưa nắm được thì các bạn sẽ thấy là nó phức tạp. Thế còn nếu mà bạn nào đã nắm thành thạo rồi thì chúng ta cứ khâu kiểm tra sàng lọc cái bệnh như này chỉ mất vài phút đồng hồ. Rồi thì sau đây thì mình đã cắm sẵn cái đồng hồ đo vào cái chân dây nâu và dây đỏ rồi. Thì mình đã để đồng hồ thang 250 rồi. Chúng ta sẽ nhanh tay cắm điện và chúng ta theo dõi xem là mạch điện có xuất được điện 220 ra cái dạng đó. Đây là mình đang nói trong cái trường hợp mà chúng ta kích test thử mà không có dòng làm việc các bạn nhé. Còn nếu có dòng làm việc thì chúng ta đã loại trừ được các nguyên nhân như mình vừa nói rồi. Là nếu có dòng làm việc là mạch điện tốt, cầu chì và sấy tốt, chỉ còn lại là sensor. Thế còn chơi đây là mình đang nói trong trường hợp là gì? Chúng ta kích test cưỡng bức mà nó không có dòng làm việc thì chúng ta phải đo điện áp ở tại cái vị trí mà con dơ le bé này nó điều khiển, nó cấp ra xem nó có điện 220 chưa. Nếu có điện thì mạch điện tốt thì hỏng cầu chì hoặc sấy. Còn nếu không có điện 220 đây thì là lỗi về mạch điều khiển. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện vào, chúng ta sẽ theo dõi nhanh cái đồng hồ. Đây các bạn để ý này, nó chỉ trong vòng 3 giây thôi. Đó, có điện 220 lên rồi, ngắt luôn. Rồi, như vậy là gì? Như vậy là mạch điện này đã xuất được điện 220 giây rồi mà không có dòng làm việc thì chắc chắn là hư hỏng cầu chì và sấy. Còn nếu mà chúng ta kích test cưỡng bức mà nó không cấp điện 220 tại đây thì chắc chắn là hư hỏng mạch điều khiển các bạn nhé. Rồi ok. Đó, đấy là mình đã chia sẻ cho các bạn tất cả các cái tình huống chúng ta kiểm tra để sàng lọc trong mọi cái tình huống hư hỏng. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành đo thử xem là gì? Cái sensor hiện tại trong cái ngăn này nó là bao nhiêu K và nó thay đổi như thế nào. Đây, mượn cái khăn này chúng ta sẽ để ở đây. Rồi thì chúng ta sẽ sensor này thì vẫn là sensor zin của tủ các bạn nhé. Sensor này không phải sensor mua ngoài, sensor dây ngắn ngắn mà cái jack cắm nó như này là sensor, vẫn đang là sensor zin của tủ. Rồi chúng ta sẽ đo xem là điện trở của nó hiện tại trong đá là bao nhiêu. Rồi chúng ta chuẩn kim đi, kim đang là 0 này. Rồi, để đây đi. Ây da, chết tôi rồi. Để các bạn thông cảm, mình vừa làm vừa đo thì đôi khi là nó cầm cái máy quay nó hơi bị rung. Một số bạn này chúng ta xem mình thấy nó rung thì cứ tư vấn mình là chúng ta mua cái máy. Thực ra này mình đi làm thì mình chia sẻ cho các bạn để các bạn tham khảo, cho nên là mình cũng không có kiếm được cái thu nhập gì, cho nên là mình cũng không có điều kiện để trang bị những cái máy đâu. Thực ra là mình chia sẻ cho anh em biết thôi, cho nên là bạn nào xem chúng ta thông cảm. Thế mình cũng không phải kinh doanh hay làm thương mại gì, cho nên là mình không có điều kiện để trang bị những máy quay như người ta chuyên nghiệp làm. Bởi vì đây mình làm chia sẻ thôi chứ mình không có cái tính chất gọi là gì làm thương mại hay gì cả, nên các bạn thông cảm nhé. Mình quay bằng điện thoại đi làm thôi. Rồi thì các bạn thấy là gì? Mình đo vào là hiện tại là sensor trong dàn đang là gì? Trong dàn đang lệnh như này mà sensor đang là hơn 8K chút xíu. Rồi đo 1K này. Rồi. Thế thì con sensor này ấy, nó chỉ có hai dạng là hư hỏng thôi. Một là các bạn đo vào là các bạn thấy là gì? Sensor của tủ Samsung thì là 4K. Thế nhưng các bạn đo vào thì nó thường hay hư hỏng ở cái dạng đó là cái dạng mà dễ nhận ra nhất, đó là các bạn đo vào ví dụ nó bị giảm điện trở. Ví dụ các bạn biết là sensor 4K mà các bạn đo vào chẳng hạn mà các bạn thấy nó còn ví dụ như là 1K, 2K hoặc là mấy trăm ohm thì chắc chắn là nó bị hư hỏng hoàn toàn luôn. Nhưng có những con nó bị hư hỏng cái ban bệnh như này. Thế giả sử như nó bị gì? Các bạn đo vào vẫn thấy điện trở tốt đúng không ạ?
thay đổi tốt. Đây mình sẽ tháo ra và mình sẽ gì ngâm một cốc nước để cho trở về nhiệt độ thông thường, và chúng ta sẽ đo xem là nó có thay đổi được cái. Ây da, các bạn chờ xíu mình gỡ ra đã. Rồi đây mình sẽ tháo ra rồi thì các bạn sẽ nhúng vào cái cốc nước thông thường cho mình để nó trở về cái nhiệt độ thông thường, và chúng ta sẽ đo xem là chỉ số của nó hiện tại khi chúng ta đưa về cái nhiệt độ thông thường là bao nhiêu K. Rồi điện trở đang gì, điện trở đang giảm. Lúc nãy chúng tôi là được gì hơn 8K và bây giờ nó đang về khoảng tầm mấy K đây, 6 7, đang về 6K các bạn nhé, đang khoảng 6K. Rồi chúng ta sẽ ngâm một lúc, chúng ta xem là gì, chúng ta sẽ ngâm vào cái nước như này thì chúng ta sẽ xem là nó có thay đổi được hay không. Rồi sau một lúc chúng ta ngâm vào nước như này thì các bạn thấy đồng hồ vẫn đang hiển thị là gì, hơn 5K, là không về được 4K, có thể là cái nước này nó hơi mát. Rồi sau đấy các bạn sẽ dí vào cái chỗ vị trí có tuyết cho mình để vào cảm nhận độ lạnh. Rồi các bạn sẽ dí vào đấy khoảng một lúc, chúng ta sẽ theo dõi thêm là bao nhiêu. Rồi sau khi chúng ta dí vào trong dàn lạnh trở lại một lúc thì các bạn thấy là hiện tại thì cái giá trị điện trở của cái sensor này nó đang lên khoảng tầm là gì, 12K 12K đó. Bạn chờ tí, cái này nó bị dính hơi ẩm, nó hơi mờ, tí xíu mình lau đi ạ. Rồi các bạn thấy là đồng hồ đang đo được khoảng tầm 12K thôi. Sao mờ vậy nhỉ? Rồi điện trở hiện tại là khoảng tầm 13K rồi, lên 13K rồi. Như vậy là gì, sensor của chúng ta là gì, chúng ta nhúng nước rồi nhúng lạnh là nó vẫn gì tăng giảm được cái chỉ số. Thế nhưng mà tại sao mình vẫn kết luận là con này bị hư hỏng sensor, thì sau đây mình sẽ giải thích cho các bạn kỹ hơn về con sensor, để khi mà các bạn có hiểu biết sâu về con sensor thì các bạn sẽ kết luận nó chính xác là tại sao mà nó vẫn tăng giảm được như vậy nhưng mà vẫn là hư hỏng. Đấy thì sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Rồi thì đây sau đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn về cái vấn đề liên quan của một cái sensor là tại sao mà nó như vậy chúng ta lại có thể kết luận là nó hư hỏng. Thì khi mà con sensor, đây là tài liệu của hãng, người ta đã nghiên cứu và người ta thử nghiệm cũng như là người ta đã nghiên cứu sâu rồi, thì người ta đã ra một cái tài liệu như này là để dành riêng cho hãng của người ta. Thế thì hãng nào thì cũng vậy thôi. Thế thì mình giải thích cho các bạn là cái con sensor này khi nó tăng giảm được như này nhưng tại sao lại vẫn là gọi là hỏng, hư hỏng, vì phải hư hỏng thì nó mới gì, nó mới mắc bệnh đúng không ạ. Thế thì con sensor này thì khi mà con sensor này nó là còn hoạt động là gì tốt đấy, thì các bạn thấy là đây là cái biểu đồ thay đổi cái giá trị điện trở của nó theo cái nhiệt độ. Đấy, đây là cái bảng giá trị điện trở của nó này, còn đây là cái bảng các bạn thấy là đây là nhiệt độ này, khi nó thay đổi nhiệt độ thì cái giá trị điện trở nó thay đổi như nào, thì người ta vẽ cho mình một cái biểu đồ như này. Thế thì đây ở trong cái tài liệu này thì ví dụ con sensor này khi mà nó thay đổi cái nhiệt độ là gì, từ 30 độ C, tức là từ dương 30 độ đến âm 30 độ, khi mà dàn lạnh đạt cái nhiệt độ khá là sâu đúng không ạ, thì nó sẽ thay đổi cái giá điện trở của cái loại này là từ gì đây, từ khoảng tầm 2K cho lên đến ở âm 30 độ C là rơi vào khoảng ngưỡng là gì, ngưỡng 40K. Đấy các bạn thấy chưa, là nó thay đổi từ dương 30 độ đến âm 30 độ thì nó sẽ thay đổi từ 2K cho đến tận là gì, lên tận 40K. Đây bên này là chỉ số giá trị điện trở các bạn nhé, tức là nó thay đổi từ ví dụ như 30 độ thì là 2K này, các bạn thấy gióng lên các bạn thấy là tương đương khoảng 2K thôi. Các bạn thấy là chúng ta gióng vị trí 30 độ này sang đây khoảng tầm tương đương 2K này, thì đến giờ âm 30 độ thì các bạn gióng lên các bạn thấy nó tương đương khoảng 40K này. Đó, thế thì khi con sensor này gì nó còn hoạt động tốt và bình thường thì nó sẽ thay đổi đều đặn như thế, và khi trở sang đang ví dụ như cái dàn lạnh của các bạn đang đạt nhiệt độ là âm 30 độ và nó đang là 40K thì các bạn chuyển qua chế độ sấy, thì các bạn thấy là gì, cái đá tuyết nó giảm dần thì cái nhiệt độ nó giảm dần, thì cái điện trở đấy nó lại giảm dần về gì, từ 40K chuyển về dần đến 20K, và khi nó về đến 2K thì cái mạch điện giá trị của nó đang hiện tại sẽ là khi nó giảm về đến 2K thì cái nhiệt độ trong dàn đang đạt là 30, và mạch điện nó sẽ thấy là gì, nó thay đổi đều đặn như vậy theo một cái lộ trình như vậy. Thì mạch điện nó hiểu là khi cái sensor này trở về 2K thì tức là cái dàn lạnh đang ở khoảng 30 độ C,
thì đã kết thúc quá trình xả đá và nó sẽ chuyển đổi sang chế độ chạy lạnh tiếp theo, và nó cứ lặp đi lặp lại như vậy. Thế thì khi con sensor của các bạn nó hư hỏng ấy thì nó như thế nào ạ? Thì nó sẽ không thay đổi được cái gì, mặc dù nó thay đổi được giá trị nhưng nó sẽ không thay đổi được đều đặn lên như này theo như cái chương trình lúc nó hoạt động thông thường. Đấy, có thể là ví dụ như là ở các bạn đo hiện tại là nước lạnh như này là 25-30 độ C thì là gì 2K, thế nhưng mà khi tí nó chạy lạnh khoảng 10 độ, âm 10 độ chẳng hạn, thì nó ví dụ như trong cái tài liệu kỹ thuật của nó, ví dụ âm 10 độ các bạn đóng đây khoảng tầm 11K, thì cái con sensor này nó bị hư hỏng ấy, thì khi ở âm 10 độ nó lại không phải 10K, có thể nó lại là 20K, 30K rồi, các bạn hiểu chưa? Đấy, rồi đến âm 30 độ này có thể nó lên tận 5-60K chứ nó lại không phải 40. Đấy, tức là gì? Cái lộ trình thay đổi của nó là gì? Bất thường. Hoặc là có thể là gì? Đáng lẽ là với các bạn là âm 10 độ thì là 11K, thì lúc này các bạn là gì? Là 10 độ thì nó đã là 11K rồi các bạn nhé. Tức là dương 10 độ đã là 11K rồi. Đấy, tức là nó thay đổi linh tinh, lộn xộn, cái giá trị không tuân theo một cái quy luật như lúc nó còn hoạt động bình thường như này, thì như vậy là cũng là hư hỏng các bạn nhé. Và đây chính là cái lý do mà các bạn thường xuyên kiểm tra là thấy là sensor không hư hỏng mà vẫn mắc bệnh bó đá. Đấy. Thế thì khi thay thế thì mình chia sẻ cho các bạn luôn là khi thay thế sensor thì các bạn sẽ lựa chọn cho mình là cái gì? Cái sensor chính hãng. Một là các bạn lựa chọn cho mình là sensor chính hãng, hai là những sensor Nhật xịn có chất lượng tốt. Tại sao chúng ta lại lựa chọn sensor hãng hoặc là sensor Nhật xịn chúng ta thay sẽ ok, còn chúng ta thay cái sensor của Trung Quốc sản xuất ấy thì nó lại rất là kém ok. Mặc dù chúng ta thay vào nó vẫn gì, ban đầu nó vẫn chạy được nhưng sau này nó sẽ xảy ra hư hỏng. Là tại sao thì mình sẽ chia sẻ thêm một chút nữa để cho các bạn hiểu sâu thêm về cái vấn đề của con sensor. Thế thì một con sensor chính hãng và một con sensor Nhật xịn, thì để sản xuất ra con sensor này thì nhà sản xuất người ta sẽ sử dụng nhiều cái linh kiện quý hiếm, nhiều cái kim loại quý hiếm, ví dụ như là vàng, niken hoặc là chrome. Người ta sẽ sử dụng những kim loại quý hiếm và sử dụng cái công nghệ cao để sản xuất ra là cái con sensor này. Và chính vì vậy mà con sensor này nó có một cái độ ổn định rất là cao, nhờ vào nó sử dụng những cái linh kiện quý hiếm và công nghệ cao như vậy. Thế thì khi các bạn sử dụng linh kiện tốt như vậy thì nó sẽ thay đổi được cái gì? Quá trình thay đổi nhiệt độ, nó sẽ thay đổi được một cái giá trị điện trở của nó theo như một cái biểu đồ người ta đã xác lập ra như này. Thế mà các bạn dùng cái sensor mà mua của Trung Quốc ấy, thì để sản xuất ra một con sensor nhái tương tự như này thì Trung Quốc họ sẽ cắt giảm đi. Ví dụ con sensor này cần phải dùng đến 10 cái loại kim loại quý hiếm để mới có thể sản xuất ra được nó, và công nghệ cao thì Trung Quốc người ta đã cắt giảm đi, chỉ dùng còn đi vài ba cái loại kim loại quý hiếm thôi, còn lại người ta sẽ sử dụng những cái chất liệu khác để sản xuất ra con sensor. Chính vì thế mà con sensor đó cái độ chính xác cũng như là gì, cái chất lượng của nó không cao. Ví dụ cái biểu đồ của nó gì nó thay đổi này, lúc đầu thì các bạn mới thay có thể chạy được, sau một thời gian vận hành là gì, nó sẽ xảy ra cái hư hỏng là gì, cái chỉ số nó gì thay đổi lung tung và không tuân theo một cái lộ trình như vậy, và mạch điện nó phát hiện ra rằng gì, con sensor này gặp bất thường và nó sẽ không điều khiển vấn đề xả đá được. Và đó chính là cái nguyên nhân mà nó hay hư hỏng nhất trong cái trường hợp mà các bạn thấy là con sensor các bạn đo và vẫn thấy có giá trị, thay đổi được nhưng mà vẫn mắc bệnh xả đá, thì nguyên nhân chốt lại vẫn là hư hỏng sensor thay đổi với cái giá trị bất thường, giống như kiểu người tâm thần ấy, lúc thì bình thường, lúc thì gì, lúc thì vui, lúc thì buồn. Đấy các bạn nhé. Đấy thì khi mà các bạn tìm hiểu kỹ về con sensor như vậy rồi thì các bạn sẽ kết luận chính xác cái ban bệnh không xả đá này hỏng cái gì. Cho nên là vẫn các bạn không nắm được thì có một số bạn là gì thay hết rồi vẫn không khỏi, đó là vì chúng ta khám nó không đúng cái nguyên lý cũng như là cái trình tự. Rồi, thế quay lại cái ban bệnh của cái tủ này thì mình đã chia sẻ cho các bạn về cái cách kiểm tra, chúng ta sàng lọc nguyên nhân như thế nào thì hỏng sensor và như thế nào thì hỏng sấy hoặc là cầu chỉ bảo vệ và như thế nào thì hỏng mạch điện. Thì các bạn gặp phải thì các bạn có thể cứ thế kiểm tra theo cái trình tự mình đã chia sẻ, thì hy vọng là có thể giúp ích được một số bạn chúng ta sửa chữa chính xác. Thì đối với cái tủ Samsung này thì cái bệnh bó đá này thì mình nghĩ là cũng thường xuyên xảy ra rồi, thì các bạn có bạn cũng đã làm rất là tốt, nhưng có những bạn thì chúng ta là chưa nắm được và chúng ta cũng làm mò thôi. Thì hôm nay thì mình sẽ dành thời gian mình chia sẻ kỹ hơn một chút, thì hy vọng là có thể giúp ích được các bạn. Thì sau đây mình sẽ tiến hành thay thế con sensor khác là ok thôi. Rồi ok, sau khi mình đã thay thế con sensor khác rồi thì mình sẽ tiến hành lắp trả vào cho khách hàng là sẽ dùng ok thôi. Thì cái tủ này thì chắc là cũng mới bị bó đá chưa được lâu, thì khách hàng này sử dụng rất là tinh cho nên người ta phát hiện ra được là nó gì nó kém lạnh cái ngăn mát. Thế còn nếu mà khách hàng nào để lâu rồi mà khi cái ngăn trên của chúng ta mà gì đã bị tan, ví dụ như cục thịt thiếc ở để đây mà chúng ta thấy là gì nó bắt đầu tan chảy ra rồi thì nó sẽ bị khá là lâu, có thể là vài ngày rồi thì
thì cái lượng đá đấy rất là dày, thì chúng ta thời gian chúng ta mở sửa chữa như này thì chưa chắc đã tan được như hết như này. Rồi thì nguyên nhân nó chỉ có vậy thôi, chúng ta thay thế sensor khác vào là ok. Đây thì mình không có cái sensor của Samsung zin, mình đã lấy sensor xịn khác mình thay vào cũng được, không vấn đề gì đâu các bạn nhé. Chúng ta giữ cái rắc chúng ta nối như này là được thôi. Rồi thì sau đây mình sẽ lắp vào cho khách hàng. Rồi thì khi thay sensor thì các bạn cứ lưu ý cho mình là chúng ta xác định bệnh hư hỏng liên quan sensor, các bạn cứ thay sensor tốt cho mình là được, chứ không nhất thiết là phải thay sensor chính hãng. Miễn là sensor cùng tương đương trị số và các bạn thay sensor loại chất lượng cao, chứ không nhất thiết là cứ phải chính hãng các bạn thay mới được. Thì thực tế xưa nay thì kể cả là tủ mono hay tủ gì mình cũng hiếm khi mình thay chính hãng, miễn là gì nếu chúng ta có chúng ta thay thì càng tốt, còn nếu chúng ta không có thì các bạn cứ hiểu cái bản chất của nó là các bạn thay là ok, về chỉ số là tương đồng và cái chất lượng của sensor các bạn thay là phải là tốt cho khách hàng, thì đảm bảo là yên tâm cho khách hàng rất là lâu dài, các bạn không nên lo lắng. Đấy, có không nhiều bạn thì cứ nghĩ là cứ phải sensor chính hãng thì mới là ok, không nhất thiết đâu như vậy đâu các bạn nhé. Thì đây mình cũng có con sensor hôm trước mình cũng thay cho một khách hàng này, thì cũng là một anh thợ khác người ta đã sửa rồi, thì bạn thợ khác người ta sửa rồi người ta đã thay sensor mua ở ngoài, tức là sensor hàng Trung Quốc thôi. Thì các bạn thấy là sensor thì không chính hãng, các bạn thấy là gì, cái dây nó rất là dài đúng không ạ, cái rắc cắm thì rất là giống nhưng mà nhìn nó không được tinh xảo. Đấy, các bạn nhìn kỹ, các bạn soi sensor cũng như là rắc cắm mọi thứ các bạn sẽ thấy nó không được tinh xảo như cái sensor chính hãng. Thì dây nó rất là dài. Đó, thì mình ở đây mình có thì mình không có sử dụng những loại như vậy, thì mình thà rằng mình cắt dây mình nối, nhưng mà sensor thì sensor mình thay là sensor loại chất lượng cao thì nó mới mang lại cái độ ổn định cũng như là độ bền lâu dài cho khách hàng. Rồi thì sau khi mình đã thay sensor vào như vậy rồi thì mình sẽ tiến hành đóng giả máy cho khách hàng. Và chúng ta sẽ kết thúc cái ca bệnh ở đây như này thôi. Rồi chúng ta sẽ cắm máy vào xem nó chạy như nào. Đó, nháy xoay cái. Rồi. Rồi, không có vấn đề gì cả. Một lúc sau thì máy sẽ tự chạy thôi. Thì mình cũng chia sẻ thêm là một số bạn rất là hay hỏi trên kênh của mình là cái Samsung này khi các bạn như vậy các bạn cắm bao lâu thì các bạn thì máy mới chạy lại. Thì mình cũng chia sẻ cái video clip trước rồi, thì đây mình chỉ là nói lại thôi. Thì cái Samsung này khi mà các bạn cứ rút điện ra, cắm điện phích điện này vào nhiều quá ấy, nếu các bạn chỉ rút ra một số lần thôi, cắm lại một số lần thôi thì có thể là cái gì, có thể là cái mạch điện này nó sẽ phải chờ khoảng tầm 10 đến 15 phút ổn định thì nó mới điều khiển cho cái bo công suất này cho máy nén làm việc. Thế còn nếu mà trong trường hợp mà các bạn rút ra cắm vào liên tục quá nhiều thì nó thấy là gì, cái nguồn điện của chúng ta là phập phù không ổn định, thì các bạn có thể phải cắm để im khoảng tầm cả tiếng đồng hồ nó mới chạy lại. Cũng như là cái quạt này thì các bạn thấy là có một số trường hợp là các bạn cứ thử ra thử vào, các bạn thấy block đã chạy lại rồi nhưng cái quạt này không chạy đúng không ạ, mặc dù chúng ta đã đóng cửa cái ngăn dưới này rồi, đèn vẫn sáng như này mà cái quạt không chạy thì các bạn yên tâm nhé, là đôi khi là không phải nó hư hỏng đâu, mà là do chúng ta cứ tháo ra rút vào nhiều thì dẫn đến là phải một lúc ổn định thì mạch điện nó sẽ điều khiển cho cái quạt chạy, mặc dù là các bạn thấy block đã chạy tuyết bám rồi nhưng quạt không chạy. Đó, thì hiếm khi nó bị hư hỏng thì chúng ta phải kiểm tra kỹ lưỡng, nhờ vào kinh nghiệm cũng như là cái khả năng kiểm tra chúng ta sẽ xác định được cái bệnh nó chính xác. Thế còn đối với cái ban bệnh xả đá như này thì hôm nay mình chỉ muốn chia sẻ cho các bạn là chúng ta nắm được cái cách chúng ta kiểm tra trình tự như thế nào và chúng ta lưu tâm đến những cái linh kiện gì, và cái trình tự chúng ta sẽ kiểm tra nó như thế nào để chúng ta xác định bệnh nó chính xác, chúng ta không phải mông lung mà chúng ta đi kiểm tra gọi là thay thử linh tinh. Rồi thì sau đây thì mình đã thay thế sensor khác rồi thì mình sẽ kết thúc cái ca bệnh này ở đây và mình cũng sẽ dừng cái video chia sẻ ở đây. Thì xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình, cũng như là xin chúc tất cả các bạn khi chúng ta gặp phải cái ban bệnh như này thì chúng ta sẽ sửa chữa thành công và chính xác cho khách hàng. Rồi mình xin kết thúc video ở đây, hẹn gặp lại các bạn trong các chia sẻ tiếp theo ở các video clip tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.